Thụy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 19 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Võ đài tại eo biển Đài Loan không ngừng nóng lên từng ngày từng giờ. Không chỉ cử chiến cơ đe dọa từ trên cao, Trung Quốc còn liên tục ra thông điệp sẽ triển khai binh lực đến vùng eo biển bất cứ lúc nào. Cuối tuần qua, Đài Loan thông báo đã tập trận bắn đạn thật mô phỏng chiến tranh trước hăm dọa từ Trung Quốc. Trong lúc đó, các chuyên gia quân sự đã mổ xẻ chiến lược mới đáng gờm từ Trung Quốc khi hiệp đồng tác chiến với tiêm kích đa năng tự sản xuất áp sát Đài Loan. Thế nhưng, cao nhân ắt có cao nhân trị. Chuyên gia Trung Quốc bày tỏ lo ngại trước tân binh phòng thủ tên lửa mới của Mỹ. Trở lại về đấu trường chính trị, Trung Quốc cảnh cáo sẽ chơi đến cùng với các lệnh trừng phạt từ Mỹ về vấn đề Hồng Kông. Ở một diễn biến khác, Úc ngỏ ý muốn đàm phán để hâm nóng mối quan hệ thương mại với Trung Quốc. Quân đội Anh lại lần đầu chỉ đích danh Nga-Trung là mục tiêu đối đầu trong tương lai. Những thông tin đáng chú ý khác, đội tuyển Hàn Quốc bị yêu cầu gỡ thông điệp cổ động sặc mùi chính trị tại Olympic 2021. Triều Tiên cũng chỉ trích Nhật Bản vì thêm đảo tranh chấp vào bản đồ. Hàn Quốc gấp rút rước đoàn thủy thủ chống cướp biển bị nhiễm Covid-19 về nước. Mỹ tố Iran lấp liếm sự bế tắc của thỏa thuận hạt nhân. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 19 tháng 7 ngay sau đây. Trong bản tin quốc tế sáng hôm qua, FBNC đã đưa tin về quan điểm của tờ Hoàn Cầu Thời báo Trung Quốc, cho rằng Bắc Kinh có thể giáng đòn xuống Mỹ và Đài Loan bất cứ khi nào đại lục muốn. Trước những áp lực ngày càng gia tăng như thế này từ phía bên kia eo biển, Đài Loan đã liên tục triển khai các kế hoạch nâng cao tiềm lực của chính mình. Theo Focus Taiwan, quân đội Đài Loan mới đây đã thực hiện một cuộc diễn tập pháo binh bắn đạn thật tại một bãi tập ở huyện Bình Đông để thể hiện khả năng sẵn sàng chiến đấu và kiểm tra hỏa lực của các lực lượng vũ trang. Trong cuộc tập trận, các xe bọc thép đã bắn đạn thật trong kịch bản đối phó mô phỏng với một cuộc xâm lược của kẻ thù tại căn cứ quân sự Juobang ở huyện Bình Đông, Đài Loan. Một video trên Facebook được đăng tải trong tuần này bởi Sở Chỉ huy Quân đội cho thấy các binh sĩ đã đánh trúng mục tiêu của họ bằng tên lửa Dual Mounted Stinger do Mỹ sản xuất. Điểm nổi bật của cuộc tập trận lần này đó là có sự góp mặt của hệ thống tên lửa phóng nhiều lần RT-2000 do Viện Khoa học và Công nghệ Chung San Đài Loan sản xuất. Su Hi Xiao Hoàng, một nhà phân tích tại Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Hòn đảo INDSA do cơ quan lãnh đạo Đài Loan tài trợ cho biết, RT-2000 được tạo ra với mục đích đặc biệt là tấn công các lực lượng xâm lược trên biển. Để tấn công các mục tiêu kiên cố, ông Su cho biết thêm cuộc diễn tập còn có sự xuất hiện của xe bọc thép CM-25 bản địa của Đài Loan, có khả năng bắn tên lửa TOW chống tăng. CM-25 là một biến thể của CM-21, được thiết kế dựa trên tàu sân bay bọc thép M113 của Hoa Kỳ. Về phía Trung Quốc, nước này luôn đều đặn cử các chiến cơ đến thăm hỏi Đài Loan như một thông điệp cảnh cáo lặp đi lặp lại. Trong những tháng gần đây, các nhà phân tích quân sự cho biết đã ghi nhận Trung Quốc thường xuyên triển khai đội hình bay với tiêm kích đầu tiên tự sản xuất J-16 làm chủ đạo. Kết hợp với sự tương hỗ tác chiến từ hệ thống kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KJ-500 và các thế hệ máy bay chiến đấu khác nhau. Điển hình nhất là chuyến thăm Đài Loan với số lượng máy bay chiến đấu 28 chiếc nhiều kỷ lục của Trung Quốc vào hôm 15 tháng 6. Theo đó, trong số 28 máy bay Trung Quốc có tới 20 chiến đấu cơ J-11 và J-16, 4 máy bay ném bom H-6 có khả năng mang vũ khí hạt nhân, 2 máy bay săn ngầm cảnh báo sớm I-8 và 2 máy bay chỉ huy cảnh báo trên không KJ-500. Trong một cuộc phỏng vấn do đài truyền hình nhà nước CCTV phát sóng vào tháng 3, huấn luyện viên bay của POA Wang Shongxi mô tả J-16 là một máy bay chiến đấu không có sai sót vì khả năng mang nhiều loại vũ khí, bao gồm cả tên lửa không đối không, tên lửa diệt hạm, tên lửa hành trình đối đất và khả năng dẫn đường bằng radar ngoài tầm nhìn. Còn chuyên gia quân sự Anthony Wong có trụ sở tại Macau cho biết J-16 được thiết kế đặc biệt để có thể tấn công Đài Loan, lấp đầy những khoảng trống và bất kỳ điểm mù nào do J-20 và các máy bay chiến đấu thế hệ cũ khác để lại trong các trận không chiến. Theo ông Lu Lishi, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan ở Cao Hùng, cho biết các nhóm máy bay cho thấy POA đang thử một chiến thuật mới về khả năng hiệp đồng tác chiến, lấy cảm hứng từ cách triển khai của quân đội Mỹ. Cụ thể, chiến thuật này cho phép kết nối và chia sẻ thông tin giữa các nền tảng chiến đấu khác nhau, với mỗi nền tảng thực hiện các vai trò khác nhau trong một cuộc giao tranh. Ví dụ như các máy bay cảnh báo KJ-500 có thể chịu trách nhiệm tìm kiếm các mục tiêu thù địch và sau đó chia sẻ thông tin với các tiêm kích J-16 để tiến hành tấn công kẻ thù. Ông Lu nói việc Trung Quốc tăng cường nâng cao uy lực không chỉ nhằm công kích vào mục tiêu là hòn đảo, mà mở rộng hơn, quân đội Trung Quốc có khả năng đang thách thức chiến lược phòng thủ của Mỹ ở eo biển Đài Loan theo chính sách Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Trong khi đó, về phía Mỹ và đồng minh liên tục có các tín hiệu tiêu cực dành cho Trung Quốc là Nhật Bản, đã vừa kết thúc xong cuộc tập trận lá chắn phương Đông thường niên vào tuần trước. Điều đáng lưu ý mà các nhà bình luận quân sự phân tích đó là lần đầu tiên lực lượng mặt đất của Mỹ tiến hành cuộc thử nghiệm đối với hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS, cho thấy sự chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc xung đột tiềm tàng ở eo biển Đài Loan. Theo Song Zongbin, cựu huấn luyện viên của quân đoàn pháo binh số 2 của POA, tiền thân của lực lượng tên lửa Trung Quốc cho biết, cuộc thử nghiệm HIMARS nhằm mục đích quảng bá hệ thống vũ khí mới cho lữ đoàn triển khai nhanh đổ bộ, bao gồm 2.100 quân sĩ mới thành lập lại của Nhật Bản kể từ thời Thế chiến thứ hai. Ông Song tố cáo các cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Nhật Bản đã coi quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc POA là kẻ thù được mô phỏng trong nhiều năm. So với hệ thống tên lửa phóng nhiều lần M270 MLRS được quân đội Nhật Bản sử dụng trước đó, khả năng cơ động và khả năng tấn công phòng thủ tổng thể của HIMARS mạnh hơn nhiều. Được biết, HIMARS có tầm bắn tấn công chính xác lên đến 300 km, là thành viên mới nhất của gia đình MLRS. Nó có một hệ thống phóng tên lửa pháo có tính cơ động cao, có thể bắn 6 tên lửa hoặc một hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân vào mục tiêu, chẳng hạn như hệ thống phòng không, xe thiết giáp hạng nhẹ và quân đội của đối phương. Không chỉ dừng lại ở việc tập trận với Nhật Bản, Mỹ dự kiến sẽ chuyển giao cho quân đội Đài Loan hệ thống HIMARS vào năm 2027 và hệ thống phòng thủ bờ biển Harpoon mạnh hơn vào năm 2028. Nhà quan sát quân sự Anthony Wong có trụ sở tại Macau cho biết, đây là những chiến thuật tác chiến mới mà quân đội Mỹ đã đưa ra để phá vỡ sự phong tỏa của POA trong trường hợp có bất kỳ tình huống nào xảy ra trong khu vực eo biển Đài Loan. Các cuộc tập trận lá chắn phương Đông giữa Mỹ và Nhật Bản đã kéo dài một tuần, bắt đầu vào ngày 24 tháng 6, quy tụ 3.000 binh sĩ từ lực lượng phòng vệ Nhật Bản và không quân, lục quân, hải quân và thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, nhằm củng cố liên minh Mỹ-Nhật khi Trung Quốc tiếp tục mở rộng quân sự với mục tiêu đã nêu là thống nhất Đài Loan. Quan hệ căng thẳng Mỹ-Trung càng có thêm nhiều chuyển biến xấu kể từ sau khi chính quyền ông Biden áp lệnh trừng phạt lên các quan chức Bắc Kinh tại Hồng Kông. Song song với các lời cảnh cáo đanh thép sẽ tung đòn chí tử từ Mỹ từ văn phòng liên lạc tại Hồng Kông của chính phủ Trung Quốc, Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Bảy ngày 17 tháng 7 tiếp tục lên tiếng đáp trả, mỉa mai rằng các biện pháp trừng phạt liên quan đến Hồng Kông do Hoa Kỳ áp đặt chỉ là một sự lãng phí giấy mực chứ chẳng có giá trị gì. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đồng thời bày tỏ sự phẫn nộ và lên án mạnh mẽ cái gọi là bản khuyến nghị kinh doanh tại Hồng Kông mà chính quyền ông Biden đưa ra. Trong đó, nêu rõ những lo ngại của chính phủ Mỹ về tác động của luật an ninh quốc gia tại Hồng Kông đối với các công ty quốc tế. Nguyên văn tuyên bố được đưa ra bởi Bộ Ngoại giao Trung Quốc có đoạn viết, Mỹ đã dựng lên cái gọi là khuyến nghị kinh doanh tại Hồng Kông để bôi nhọ môi trường kinh doanh của đặc khu một cách vô căn cứ. Cũng như Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt bất hợp pháp đối với một số quan chức của văn phòng liên lạc của chính phủ nhân dân Trung Quốc ở đặc khu hành chính Hồng Kông. Những hành vi này vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và các chuẩn mực cơ bản chi phối quan hệ quốc tế, đồng thời can thiệp nghiêm trọng vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Trung Quốc kiên quyết phản đối và lên án mạnh mẽ việc này. Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng nhấn mạnh lại sự phát triển vững chắc của Hồng Kông thuộc thẩm quyền của chính quyền Trung Quốc và đặc biệt là giai đoạn kể từ khi chính thức ban hành luật an ninh quốc gia. Tuyên bố từ phía chính quyền Bắc Kinh còn tố cáo nỗ lực của Hoa Kỳ đã cho thấy ý đồ thâm độc nhằm phá hoại sự ổn định và thịnh vượng của Hồng Kông, cản trở sự phát triển của Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã khép lại thông điệp cứng rắn gửi đến Mỹ bằng lời khẳng định Trung Quốc kiên quyết chống lại cái gọi là áp lực tối đa của Mỹ thông qua các lệnh trừng phạt, thậm chí còn ra lời cảnh cáo rằng nếu Mỹ muốn tiếp tục các thủ đoạn như vậy, Trung Quốc sẽ chơi theo từng bước cho đến phút cuối cùng. Ở một diễn biến khác, Úc vừa phát tín hiệu xanh với Trung Quốc khi tuyên bố muốn giải quyết tranh chấp giữa hai nước thông qua đối thoại và đặc biệt là sẽ sẵn sàng giữ thái độ kiên nhẫn. Tín hiệu được đưa ra bởi Bộ trưởng Thương mại Úc Dan Tehan trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với tờ Nikkei Asia. Mặc dù trước đó, ông Tehan đã khởi động chuyến công du đến các nước Singapore, Việt Nam, Hàn Quốc và Mỹ nhằm tăng cường các mối quan hệ thương mại khác của Úc, cũng là để giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc, đối tác thương mại số 1 của nước này. Thế nhưng, trong cuộc phỏng vấn mới nhất, khi nói về việc đối phó với Bắc Kinh, ông Tehan lại nhấn mạnh sự cần thiết đối thoại để giải quyết vấn đề hai nước. Ngoài ra, ông Tehan khẳng định vẫn muốn duy trì mối quan hệ thương mại rất bền chặt của Trung Úc. Kể từ khi chính quyền Thủ tướng Scott Morrison vào tháng 4 năm 2020 kêu gọi một cuộc điều tra độc lập về nguồn gốc của COVID-19, Bắc Kinh đã áp đặt các mức thuế ngất ngưởng và các lệnh cấm nhập khẩu không chính thức, làm tê liệt đối với một loạt mặt hàng xuất khẩu của Úc, từ rượu vàng và lúa mạch đến tôm hùm và than đá. Mối quan hệ chỉ trở nên tồi tệ hơn trong năm nay. Vào tháng 5, Trung Quốc đã đình chỉ đối thoại kinh tế song phương ngay sau khi chính phủ Morrison hủy bỏ hai thỏa thuận sáng kiến vành đai và con đường giữa bang Victoria và Bắc Kinh. Vào tháng 6, hai bên đã cùng khiếu nại về vấn đề thuế quan ăn miếng trả miếng lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Trước tình hình này,
ông Tehan không thể phớt lờ và cho biết rõ ràng để có thể đối thoại, Úc sẽ phải rất kiên nhẫn. Vị Bộ trưởng Thương mại Úc cho biết ông hy vọng các đường dây liên lạc sẽ mở ra trong một ngày gần nhất giữa Trung Úc vì lợi ích của hai đất nước thực tế vẫn còn đó. Bằng chứng là bất chấp tất cả các lệnh trừng phạt lẫn nhau, mối quan hệ thương mại tổng thể giữa hai nước thực sự vẫn bền chặt. Trên thực tế, các chuyến hàng đến Trung Quốc ngày càng tăng vì người dân Trung Quốc có nhu cầu cao về quặng sắt của Úc. Theo Cục Thống kê Úc, tổng xuất khẩu sang Trung Quốc tăng 16% trong tháng 5, với quặng sắt tăng 20%. Trong một thông tin đáng chú ý khác, các lực lượng đặc biệt của Vương quốc Anh sẽ tập trung vào một nhiệm vụ bí mật mới để chống lại các mối đe dọa được cho là từ những kẻ thù lớn nhất của đất nước, bao gồm cả Nga và Trung Quốc. Chuẩn tướng Thủy quân lục chiến Hoàng gia Mark Totten cho biết, các binh sĩ sẽ đảm nhận một số nhiệm vụ hàng không đặc biệt và nhiệm vụ hải quân đặc biệt để tập trung vào đối phó rủi ro cao hơn. Điều này có nghĩa là một số lượng nhỏ thủy quân lục chiến Hoàng gia sẽ được bố trí trên toàn cầu để thực hiện nhiều loại hoạt động khác nhau. Các lực lượng đặc biệt của Anh có thể tham gia giám sát các đơn vị tình báo và quân sự của Trung Quốc và Nga, phối hợp với các nhiệm vụ do thám của cơ quan tình báo bí mật Anh MI6. Trong khi đó, một nguồn tin từ quân đội nói thêm với tờ The Times rằng họ có thể tham gia huấn luyện hải quân của các nước ở Biển Đông. Bình luận của tướng Anh Totten đánh dấu động thái lần đầu tiên một quan chức Anh xác định cụ thể Nga và Trung Quốc là mục tiêu của lực lượng đặc biệt Anh trong tương lai. Hồi đầu tháng 3, Anh đã trình bày đánh giá tổng hợp về chính sách an ninh và đối ngoại của mình, trong đó gọi Nga là mối đe dọa trực tiếp khẩn cấp đối với Anh và Trung Quốc là mối đe dọa tiềm tàng đối với an ninh kinh tế của đất nước. Một thông tin liên quan đến Thế vận hội Olympic Tokyo 2021. Vào cuối tuần qua, các vận động viên Hàn Quốc đã được yêu cầu phải gỡ bỏ những biểu ngữ cổ động treo trên ban công của họ tại làng vận động viên, theo yêu cầu từ Ủy ban Olympic Quốc tế IOC. Theo tờ Yonhap, nguyên nhân được đưa ra là vì biểu ngữ có nội dung "Chúng tôi vẫn nhận được sự ủng hộ từ 50 triệu người dân Hàn Quốc". Đây là thông điệp khiến nhiều người hồi tưởng lại câu nói nổi tiếng của đô đốc Ji Sun-shin, để lại trước khi ông và hạm đội của mình tấn công Nhật Bản trong một trận hải chiến năm 1597. Vị đô đốc này là một trong những nhân vật lịch sử được tôn kính nhất ở Hàn Quốc, đã nói với vua Seongjong của triều đại Joseon rằng "Tôi còn 12 chiến thuyền, và rồi điều động chục chiến thuyền đó hạ được khoảng 300 tàu Nhật". Những biểu ngữ đầy thông điệp nhạy cảm này ngay lập tức vấp phải làn sóng phẫn nộ từ Nhật Bản, cáo buộc phía Hàn Quốc đang chính trị hóa một cuộc chơi thể thao và coi các vận động viên là những quân binh sắp ra trận. Những mâu thuẫn giữa Hàn Quốc liên quan đến Thế vận hội Olympic Tokyo không phải chỉ một chuyện, mà trước đó, phía Hàn Quốc đã từng lên tiếng chỉ trích vì Nhật Bản đã mô tả đảo Dokdo Takeshima, tranh chấp giữa Hàn Nhật, là lãnh thổ của riêng mình trên bản đồ Olympic. Liên quan đến vấn đề hòn đảo tranh chấp giữa Nhật Bản và Hàn Quốc làm dậy sóng Thế vận hội Olympic Tokyo 2021. Nguồn tin từ tờ Japan Times cho biết, Triều Tiên hôm thứ Bảy ngày 17 tháng 7 cũng lên tiếng chỉ trích Nhật cố tình thêm hòn đảo Dokdo Takeshima vào bản đồ Olympic. Lý do cho việc lên tiếng này đó là Triều Tiên cũng từng tuyên bố chủ quyền với hòn đảo. Trong một tuyên bố lần đầu tiên vào năm 2016, Triều Tiên đã chỉ trích Nhật Bản mặt dày khi tự cho là có chủ quyền với hòn đảo, đồng thời khẳng định chủ quyền với Dokdo Takeshima là thuộc về Triều Tiên và tuyệt nhiên không nhắc gì đến Hàn Quốc. Trong một tuyên bố của hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, phát ngôn viên của Ủy ban Olympic Triều Tiên cho biết việc đánh dấu trên bản đồ là nhằm hiện thực hóa tham vọng lãnh thổ và hành động khiêu khích không thể khoan nhượng của Nhật Bản, vi phạm chủ quyền của Triều Tiên. Trong tuyên bố, phía Triều Tiên đã gọi đảo Dokdo Takeshima bằng một tên khác là đảo Tok và kêu gọi Nhật Bản chỉnh sửa bản đồ. Trước đó vào tháng 4, Bình Nhưỡng cam kết không cử đội tuyển của nước này tham dự Thế vận hội mùa hè năm nay với lý do ảnh hưởng của đại dịch. Được biết khi Hàn Quốc lên tiếng về vấn đề chủ quyền hòn đảo, phía Tokyo cho biết họ sẽ không phản ứng trước sự phản đối nào của Seoul về bản đồ. Trong một tin dữ của quân đội Hàn Quốc, khi con tàu mang nhiệm vụ chống cướp biển hoạt động ở khu vực Trung Đông, lại bất ngờ phát hiện gần 70 ca dương tính với coronavirus. Vào hôm qua ngày 18 tháng 7, chính quyền Hàn Quốc thông báo sẽ điều động máy bay quân sự đón toàn bộ 300 thành viên thủy thủ đoàn trên tàu khu trục này về nước để điều trị và tiếp tục xét nghiệm. Cùng lúc đó, một đội quân thay thế sẽ được cử đến để tiếp tục hành trình đưa con tàu trở về lại Hàn Quốc. Trước đó vào thứ Năm ngày 15 tháng 7, chính quyền Hàn Quốc chỉ dự định cử một đội y tế đến giải quyết sự bùng phát dịch trên tàu. Thế nhưng, vì lo ngại tình trạng có thể trở nên tồi tệ nhanh chóng, nên kế hoạch thay người khẩn cấp đã được triển khai. Hiện tại, Hàn Quốc đang chiến đấu với tình trạng lây nhiễm kỷ lục khi biến thể Delta lan truyền khắp đất nước. Hàn Quốc đã báo cáo 1.454 trường hợp nhiễm coronavirus mới vào thứ Bảy ngày 17 tháng 7, nâng tổng số trường hợp mắc tại nhà lên tới 177.951 người và tổng số ca tử vong lên 2.057 người. Ít hơn 30% trong số 52 triệu người của Hàn Quốc đã được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19.
Thỏa thuận hạt nhân Iran lại gia tăng căng thẳng mới vào cuối tuần qua khi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã lên tiếng chỉ trích Iran đang đưa ra những lý do thái quá nhằm lấp liếm sự bế tắc của thỏa thuận hạt nhân Iran. Ngoài ra, Mỹ cũng đã phủ nhận bất kỳ thỏa thuận nào về việc hoán đổi tù nhân. Trước đó, trưởng đoàn đàm phán hạt nhân của Iran Abbas Araghchi cho biết trên Twitter rằng vòng đàm phán tiếp theo ở Viên phải đợi đến khi nào chính quyền mới của Iran nhậm chức vào tháng 8, nhưng nhấn mạnh rằng một cuộc trao đổi tù nhân có thể diễn ra nhanh chóng nếu Mỹ và Anh ngừng hợp lực gây sức ép. Trên thực tế, các cuộc đàm phán gián tiếp giữa Mỹ và Iran về việc khôi phục thỏa thuận năm 2015 đã bị trì hoãn kể từ khi vòng cuối cùng kết thúc vào ngày 20 tháng 6. Phía Iran đã đưa ra khẳng định rằng Tehran sẽ không bao giờ quay trở lại bàn đàm phán trước khi Tổng thống đắc cử Ebrahim Raisi tiếp quản chính quyền và ra lời yêu cầu các cuộc đàm phán rõ ràng phải chờ đợi chính quyền mới của Iran. Trước tình hình này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết những quan điểm của Iran là một nỗ lực thái quá nhằm lấp liếm cho tình trạng bế tắc hiện tại. Mặc dù yêu cầu thỏa thuận hạt nhân phải đợi để đàm phán, nhưng đại diện Iran lại yêu cầu Mỹ và Anh không nên gây khó dễ, liên kết vấn đề trao đổi tù nhân giữa Mỹ và Iran vào câu chuyện hồi phục thỏa thuận hạt nhân. Iran và Mỹ trong nhiều tháng qua đã tham gia vào các cuộc đàm phán gián tiếp do Thụy Sĩ làm trung gian để hoàn tất việc trao đổi tù nhân. Cả hai bên tuần trước cho biết các cuộc đàm phán đã tiến triển, nhưng hiện tại đại diện phía Mỹ chỉ đáp rằng vẫn chưa có thỏa thuận nào được thống nhất. Hồi tháng 5, Washington bác bỏ thông tin của đài truyền hình nhà nước Iran rằng hai nước đã đạt được thỏa thuận hoán đổi tù nhân để đổi lấy việc giải phóng 7 tỷ đô la quỹ dầu Iran bị đóng băng theo lệnh trừng phạt của Mỹ ở các nước khác. Theo New York Times, một vụ rò rỉ hóa chất tại công viên nước ở thành phố Houston, Texas đã khiến hàng chục người gặp phải vấn đề về hô hấp và kích ứng da. Trong đó, có 26 người phải nhập viện, một người trong tình trạng nguy kịch. Ngoài ra, hơn 60 người đã phải tiếp nhận sơ cứu sau vụ rò rỉ hóa chất ở Texas. Công viên đã phải đóng cửa để tiến hành các hoạt động điều tra. Theo tuyên bố từ Văn phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy quận Harrison, các nhà điều tra tin rằng các hóa chất liên quan đến vụ việc là dung dịch hypochlorite, chất tẩy trắng và axit sulfuric 35%. Nghi ngờ ban đầu được đặt ra liên quan đến sự trục trặc và rò rỉ từ hệ thống bơm chất tẩy trắng và axit sulfuric vào nước để duy trì cân bằng độ pH và giữ cho các hồ bơi luôn sạch sẽ. Kết thúc bản tin hôm nay bằng một cập nhật về tình hình môi trường. Theo Reuters, trận lũ quét đổ bộ vào các vùng của Đức vào Chủ nhật 18 tháng 7 đã giết chết ít nhất một người và làm tăng thêm sự tàn phá sau trận lụt đã xảy ra trong tuần trước ở Đức, khiến hơn 150 người thiệt mạng. Đoạn video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy những dòng nước chảy tràn qua một con đường ở Bad Schandau, miền đông nước Đức. Trường hợp tử vong mới nhất vào hôm Chủ nhật đã nâng tổng số người chết lên 156 người trong thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất của Đức trong gần 6 thập kỷ. Khoảng 110 người đã thiệt mạng tại quận Avala, nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất ở phía nam Cologne. Theo cảnh sát, nhiều thi thể dự kiến sẽ được tìm thấy khi nước lũ rút đi. Các nhà khoa học từ lâu đã nói rằng biến đổi khí hậu sẽ dẫn đến những trận mưa như trút nước. Nhưng việc xác định vai trò của nó đối với lượng mưa không ngừng trong tuần trước sẽ mất ít nhất vài tuần để nghiên cứu. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 19 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.